Nếu bạn đã từng xem mùa 1 của Grisaya no Kajitsu và thấy được những hành trình chữa lành của các cô gái trong học viện Mihama cùng với sự giúp đỡ của Yuji, chắc hẳn trong lòng cũng sẽ đặt ra một câu hỏi như bao cô gái ấy. Liệu rằng một người hết lần này tới lần khác có thể cứu giúp những học sinh tại học viện và chữa lành cho những vết thương sâu thẳm từ quá khứ của họ có phải là một học sinh bình thường? Quá khứ của cậu ấy như thế nào? Phải chăng là một quá khứ huy hoàng hay là những đau thương chưa từng được tiết lộ? Mùa 2 sẽ giải đáp tất cả về nhân vật bí ẩn này. Hãy cùng mình chiêm nghiệm từng khoảnh khắc ấy nhé. Tập mở đầu diễn ra với cuộc trò chuyện của các cô gái tại học viện Mihama. Có lẽ họ đã có trong tay những tài liệu về quá khứ của Yuji vì lý do nào đó. Cả 5 người cùng đọc, ai cũng bất ngờ và thương cảm vì những gì mà Yuji đã từng trải qua. Cậu đã từng có một quá khứ không mấy bình thường, nhất là đối với một đứa trẻ mới lớn. Yuji đã từng giết người. Thì lần đầu tiên gặp anh ta, tôi đã nghĩ rằng chà, cái cậu này chắc đã từng giết vài người rồi. Nhưng mà cũng hơi buồn. Dựa trên những diễn biến, Kazami mới là nạn nhân. Một đứa trẻ đáng lẽ phải được bảo vệ, đáng lẽ có cha có mẹ. Cũng là do tôi cả. Tại sao lại là lỗi của cô hả Amane? Giờ có ổn không khi cô nói chuyện đó ra hả Xua? Chuyện gì cơ Yumiko? Chị gái Yuji, người ở trong bản tài liệu này, Kazami Kazuki, từng là bạn cùng lớp của tôi. Bọn tôi cũng từng ở chung đội bóng rổ. Thế ra người học sinh sống sót đó là... Chỉ là vì tôi bỏ mặc Kazuki, cuộc đời Yuji đã trở thành đống hỗn độn. Amane vẫn đổ lỗi tại bản thân mình vì đã bỏ mặc Kazuki ở lại trong lần bỏ trốn năm xưa, khiến Yuji phải cô đơn một mình. Cái gì thế này? Đừng có khóc chứ. Cứ như tôi là người đã làm cô khóc ấy. Tất cả là lỗi của tôi. Nhưng mà theo tài liệu thì sau đó cậu ấy đã được nhận bởi người mà cậu ấy gọi là sư phụ và sống một cuộc sống thanh thản. Rất tiếc là không. Cô biết ư? Tôi chỉ mới liếc qua đống tài liệu này thôi. Nhưng mà Papa phải chịu đựng thế nào mới đủ đây? đã đọc đến đây rồi thì chúng ta cùng đọc cho đến hết quá khứ của Kazami. Chuyển cảnh, Yuji và JB cũng đang nói chuyện về chính cuộc đời cậu ấy, về xuất thân, hoàn cảnh lúc bấy giờ của cậu khi chỉ mới là một đứa trẻ và cuộc gặp gỡ với sư phụ Asako, người đã đem tới cho cậu lý tưởng sống. Giờ kể tôi nghe tiếp phần còn lại về quá khứ của cậu nhé. Thế tại sao cô cũng phải đến Nhật luôn chứ? Thì tại cô nói là cô sẽ chăm sóc cho Kazami Yuji chứ còn gì. Một phần trong điều kiện đó là tôi sẽ giám sát hai người. Cô lúc nào cũng lắm điều thật nhỉ. Còn cô thì lúc nào cũng thế này cả. Hành động mà chẳng nghĩ đến hậu quả, rồi đùn đẩy mọi rắc rối lên đầu tôi. Cô đúng là quá ích kỷ mà. Sau khi đã bàn bạc về việc hai người sẽ nhận Yuji về và trông nom, dù có chút xích mích giữa quan điểm của nhau, nhưng cuối cùng Asako và JD cũng tới bệnh viện để đón Yuji. Yuji lúc này chỉ là một cậu bé, cậu thẫn thờ như cái xác vô hồn. Này Kazami Yuji, sẽ rất bất tiện nếu cậu còn ở trong bệnh viện. Nhanh nhanh đi khỏi đây đi. Tôi sẽ cho cậu 40 giây. Chuẩn bị đi. Nói kiểu đó. Có nghe tôi nói không? Bị điếc à? Trả lời ngay, thằng ranh con. Này, ít ra cũng phải trả lời chứ. Đập phát giờ nhóc. Đừng có vừa nói vừa đánh thằng nhỏ. Cô không thể nhẹ nhàng hơn được à? Mấy thằng danh thế này không quen dỗ ngọt đâu. Nếu tôi đối tốt với nó sẽ không biết phải làm gì cả. Đối xử với nó như rác rưởi sẽ làm nó dễ dàng ứng tác hơn. Phải không nhóc? Ấy ra, đúng là phiền quá đi mà. Đi theo tôi nào. Giờ cậu là của tôi, đừng có mà bất tuân. Nghe đây, tôi là vị thần sẽ đem cậu về nuôi. Tôi là thần. Rõ chưa? Giờ thì tôi mang nó về nhà rồi. Phải làm gì tiếp theo đây? Đúng là cô không nghĩ trước được cái gì cả. Được rồi, đầu tiên là đi tắm. Thề luôn, mùi như mùi chó hoang ấy. Này. Asako cởi áo của Yuji ra. Trên mình cậu là vô vàn những vết bầm, xước, thậm chí là những vết rạch và sẹo chằng chịt. Một cậu bé với đầy những vết thương trên mình, hẳn là cậu đã phải trải qua vô vàn những bạo lực cả về thể xác lẫn tinh thần. Cái gì thế này? Người gì mà chỉ có da với xương không thế? Cậu không ăn à? Này JB, đi mua gì đi. Đồ ăn cho 3 người, bia cho 2. Tôi không uống. Tôi sẽ uống đủ cả 2. Thế à? Đừng quên mua quần áo đấy nhé. Biết rồi mà. Sau khi JD mua đồ ăn về, Yuji cũng không chịu ăn. Cậu vẫn chỉ thẫn thờ như đã tê liệt cảm xúc. Bỗng một con ruồi đậu xuống bàn. Trong vô thức, Yuji phản ứng lại và đập nó ngay tức khắc. Cậu không chịu được và nôn ngay sau đó. Hả?
Chuyện gì đang xảy ra vậy? Có vẻ như là nó đã nhớ ra chuyện gì đó mà nó không nên nhớ. Phòng thì đã bề bộn rồi, đừng có bày thêm việc chứ. Thiệt tình. Xin lỗi vì đã giết nó. Chán thật. Mình gặp ngay một thằng nhóc quả tạ. Nó phản ứng thái quá với việc giết chóc. Cuối cùng nó cũng chẳng ăn miếng nào cả. Cậu bé đó bị nặng hơn chúng ta nghĩ đấy. Tôi biết chứ. Trong lúc tắm cho nó, tôi có để ý nó có 2 vết đạn bắn với một chỗ nhìn giống như là bị chém bằng kiếm. Ngoài ra còn có 2 vết rạn xương cùng rất nhiều vết sẹo và vết bầm tím trên thân. Nó bị hành hạ cả về thể xác lẫn tinh thần. Nếu chúng ta giết nó thì sẽ giúp nó thanh thản hơn đấy. Nhưng tôi sẽ không làm thế. Tôi là thần của cậu ta. Đối với một đứa trẻ, cha mẹ nó chính là thần thánh. Cô có hiểu điều đó khi mà nói thế không? Đương nhiên là tôi hiểu. Đừng bắt tôi phải nói ra chứ. Xấu hổ lắm. Ăn, có ói cũng phải ăn. Cho tôi xin đi. Không ăn là chết đấy. Thế cũng được. Thằng Danh, đừng có ra vẻ như thằng Danh con hư hỏng. Tôi giết cậu đấy. Đe dọa sẽ giết người mà mình muốn sống là thế nào vậy? JB cứu tôi với. Ý thằng nhãi Yuji này, đừng có dở cái giọng kêu cứu kiểu đó ra. Với một con ả tóc vàng không biết cách phòng vệ trước đàn ông. Yuji, Asako làm thế này cũng là vì lo cho cậu thôi. Xin hãy hiểu cho. JB à, cô không hiểu gì hết rồi. Cái gì đây? Bộ không nhìn thấy sao? Món cháo đặc biệt do tôi nấu đấy. Trong đó có vài thứ mà tôi cho là bổ dưỡng. Còn cái này là bí nai đấy. Mắc như quỷ. Quên là cô nấu nướng cực tệ mà. Nói nặng quá nha. Có phải tôi cho mấy thứ không ăn được vào đó đâu. Coi nào Yuji, không có nóng đâu. Nói A đi nào. Đừng có làm hư nó. Chỉ là cháo thôi mà. Để nó tự ăn đi. Im đi. Tên này Yuji, dễ thương quá phải không? Cuốn con xuất thân từ dự án thử nghiệm tiểu đội Collie biên giới tác chiến trên hiện trường. Chó ư? Từ hôm nay nó là con chó của cậu. Đồng chí, chiến hữu, buddy, muốn gọi sao thì tùy. Nếu cậu là cựu binh, con cún này là tân binh. Nói chung hai đứa là đồng chí. Trông chừng nhau nhé. Đừng có làm cái mặt phiền toái đó nữa. Nó vẫn chỉ là cún con thôi mà. Nếu cậu không chăm sóc cho nó thì nó sẽ chết đấy. Tên của nó là gì? Bây giờ nó là chó của cậu rồi. Đặt cho nó một cái tên đi. Vậy thì John. John đâu là tên dành cho những thi thể không danh tính đấy. Hiểu không hở? Mà nhóc này là chó cái nhỉ? Vậy thì đặt là Jane đi. Đấy không phải là vấn đề. Nào, bắt nó về. Đây là lần đầu tiên tôi thấy thằng nhóc này cười đấy. Trẻ con đúng là thú vị thật. Nó nhớ hết tất cả những gì tôi dạy, rồi còn ngồi suy đoán xem sẽ học gì tiếp theo. Thậm chí nó còn biết trước cả những thứ mà tôi chưa dạy. Thì có thể nói là thằng bé nó sáng dạ, hoặc là nhóc nó cũng rất là tinh quái. Cũng vì thế nên tôi thấy hứng thú với thằng nhóc đấy, theo chiều hướng tốt. Khoan đã Asako, cái đơn từ chức này là sao à? À tôi mệt lắm rồi, không chịu nổi nữa. Cô biết như thế nghĩa là sao không hả? Đây không phải giống như việc làm thêm của bọn nhóc trung học đâu. Tôi biết chứ. Bất kể những gì cô đã gây ra, cô vẫn là mật vụ đặt nền móng cho Sirius. Làm gì có chuyện tôi thế à? Rồi cho cô đi được chứ. May mắn thì cô sẽ lĩnh án chung thân. Trong trường hợp xấu nhất, cô có thể sẽ bị giết đấy. Cả hai trường hợp đều chán quá. Làm gì đấy đi JB. Không biết có phải là do Yuji không nữa. Dạo này thì cô thay đổi chút ít. Hay là cô bắt đầu thấy sợ chết à? Cái đấy thì tôi thừa nhận là đúng. Việc cô nói tôi thấy sợ chết là không sai. Nhưng mà đấy không phải lý do duy nhất. Thị lực mắt phải của tôi giờ càng ngày càng kém đi. Nói thật, tôi không nghĩ mình còn khả năng để bắn súng tầm xa nữa. Thị giác của cô. Bởi vì khi ấy sao? Sau khi thôi việc thì cô sẽ làm gì? Nghỉ hưu thì nó không hợp với tôi. Có thể tôi sẽ tìm một công việc đào tạo các thế hệ sau. Hoặc là kiếm công việc làm hướng dẫn viên ở trường dạy săn bắn ở Mỹ hay gì đấy. Vậy thì cô tính sao với Yuji đây? Tôi sẽ đưa cậu ta theo bất cứ nơi nào tôi đi. Nghe đây Yuji, khi còn là trẻ con, chạy nhanh cũng đủ để làm mình nổi bật rồi. Nổi bật với phụ nữ thì có tác dụng gì chứ? Đến lúc cho bài học tiếp theo rồi. Tiếp theo ư? Nghe đây Yuji, chạy nhanh chỉ giúp mình làm người hùng ở trường tiểu học thôi. Khi lên đến trung học, những đứa giỏi đánh lộn mới thật sự trở nên nổi bật. Được rồi, cậu muốn đánh tôi kiểu gì thì đánh đi. Nghe đây Yuji,
Cậu không phân biệt được sức mạnh và bạo lực khác nhau chỗ nào, phải không? Có cái gì khác nhau chứ? Sử dụng đúng cách thì là sức mạnh, sử dụng sai thì là bạo lực. Cậu là người quyết định xem nó sẽ là đúng hay là sai. Việc không dùng đến sức mạnh cũng có cái lợi của nó theo một cách nào đó. Tất cả phụ thuộc vào ý định của cậu. Đừng có dùng mỗi sức mạnh, dùng cả cái đầu nữa. Dùng tất cả những thứ gì mình có thể dùng được. John, Ui da, thằng nhãi, đừng có dùng cả chó ở đây. Như thế là hèn đấy. chính cô bảo tôi phải dùng tất cả mọi thứ có thể mà. Ui da, nghe đây. Những đứa giỏi đánh nhau cũng chỉ nổi bật qua hết trung học thôi. Khi lên đến cao trung, kiến thức uyên bác sẽ làm cậu nổi bật hơn. Lại nữa, Tóm lại là cứ đọc sách đi, và cứ đọc thử những gì mà mình thích. Nó sẽ trở thành tri thức và là nguồn sống của cậu. Muốn đọc cái gì cứ nói. Truyện tranh cũng được, tôi sẽ mua cho cậu tất. Cứ đọc thoải mái đi. cô vừa bảo trì súng vừa ngồi hút thuốc đấy à? Cái này, cậu biết đấy, cũng giống như thứ mà các võ sĩ ngậm vào miệng khi bảo trì thanh kiếm của họ. Thứ người ta gọi là kaishi ấy. Công việc của cô là gì Asako? Thế cậu nghĩ là gì? CIS ư? Liên minh chống khủng bố Mỹ Nhật, Central Intelligence and Research Second, gọi tắt là CRS. Cụ thể là cô làm gì ở đấy? Công việc của tôi là đánh bại kẻ địch, Kẻ địch ư? những kẻ làm điều sai trái với quốc gia. Giải thích nghe thô quá đấy. Càng ngắn gọn thì càng dễ hiểu, đúng không? Chúng tôi đối phó với kẻ xấu, thế thôi. Vậy cô là người bảo vệ chính nghĩa? Không, chuyện đó lại hoàn toàn khác. Cô làm cho cái tổ chức gì mà phiền thế? Cậu đã bao giờ bắn súng chưa? Tôi đã được đào tạo ở trường của Oslo. Vậy muốn bắn thử không? Được rồi. Mục tiêu của cậu đang nằm trên tảng đá 300 phía trước. Có thấy nó không? 300 phía trước chẳng làm rõ được gì cả. Cho tôi khoảng ước đi. Nhãi con. Vector 045, độ cao 158, áp suất khí quyển 738, nhiệt độ môi trường 32. Có cần ống ngắm laser không? Không cần. Đã trong tầm ngắm. Khi nào cảm thấy sẵn sàng thì bắn. Ha ha. Bù bù. Trượt rồi. Lần sau tôi sẽ bắn chúng. Tiếp tục đi. Bắn chúng thì tôi sẽ thưởng cho cậu. Phần thưởng mà tôi hứa với cậu. Mã số của kệ là 9029. Đây là... Khẩu M24 SWS. Giờ nó là của cậu. Cứ dùng đi. Hãy cầm lấy từng bộ phận rồi xem xét kỹ. Cho dù ở trên con đường nào, những ai đã từng làm chủ được một khả năng gì đó đều sẽ quay về với khả năng đặc thù của mình để đạt được mục tiêu, dù cho họ có làm gì đi nữa. Những người như thế không bao giờ thất bại. Rõ chứ? Đại khái là hiểu. Những người có thể làm được điều đấy mà không cần suy nghĩ là thiên tài. Những ai nỗ lực hết mình sau khi suy nghĩ cũng có thể trở thành thiên tài. Có thể sẽ mất thời gian, nhưng đừng bỏ cuộc. Thi thoảng cô nói những điều rất là chí lý Asako. Tôi gọi cô là sư phụ được không? Có được không đấy? Nhóc nói nghe dễ dàng quá. Bài tập tôi giao nặng lắm đó. Vậy thì nhờ cô làm sao để tôi không phải chết là được. Đối với tôi, Asako không phải một người mẹ, chẳng phải một người chị, và dĩ nhiên không thể là một người cha. Cho nên tôi phải coi cô ấy là sư phụ. Ý, xem này Yuji, JB gửi đống 250 meti của NATO mà tôi yêu cầu rồi này. Lấy đống này đi săn thôi. Chuẩn bị đi. Đậm đà thật. Nghe này Yuji, những kẻ pha cà phê ngon thường rất dễ thăng tiến trong quân đội. Tốt nhất đừng dùng thuốc lá. Hãy dùng thuốc lá được cấp trên chiến trận để đổi lấy lương thực. Chúng có thể buông, nhưng thuốc lá thì không. Cà phê và thuốc lá có một mối quan hệ rất mật thiết trong quân đội. Mà chắc nói với cậu, chuyện này cũng chả ích lợi gì. Mỗi viên đạn đều là tiền người dân đóng thuế. Đừng phí đạn một cách vô ích. Hãy nhặt hết vỏ đạn sau khi bắn. Không được rồi Asako. Quả nhiên là tôi... Vậy à? Quả nhiên là không thể. Cậu dù sao cũng chỉ là con nít. Chỉ có điều là cậu đã trải qua quá nhiều chuyện. Ngày hôm sau, Asako có bận công việc và chưa về nhà. Yuji tỉnh dậy. Cậu kinh hoàng khi thấy một con gấu đen đã mò tới kiếm thức ăn. Nó đã đập vỡ kính và khiến căn nhà bừa bộn. Asako, cô về chưa? John sủa liên tục về phía con gấu, nhưng nó chẳng mảy may hoảng sợ. Yuji vội vã tìm tới khẩu M24 của mình ở dưới gầm giường. Khi trở ra, con gấu đã nhắm tới John, con chó của Yuji, và chuẩn bị rời đi.
Chết tiệt, thả John ra. Đợi đó. Cậu vẫn không nỡ xuống tay với con gấu và chĩa súng rồi bắn lên trần nhà. John, mình phải cứu nó về. Nó là chó của mình. Nó là thành viên trong gia đình mình. Yuji cố gắng đuổi theo con gấu. Cậu đã đem theo một con dao để phòng trường hợp xấu. Cậu trượt chân khi ngắm bắn và nòng súng không may đã bị bịt bởi đất. Đã tới nước này, Yuji đành phải chĩa dao hướng về phía con gấu. Tồi tệ thay, nó dễ dàng hất văng chiếc dao của cậu ngay sau đó. Trong lúc cận kề với nguy hiểm, bản năng sát thủ của Yuji trỗi dậy. Một giọng nói vang lên trong đầu cậu rằng cậu phải đứng lên để giành lại những thứ thuộc về mình. Giết nó đi. Kẻ địch đang định cướp đoạt một thứ rất quan trọng đối với cậu. Giết nó đi. Cậu phản công bằng que gỗ nhỏ và nhắm vào mắt con gấu. Nó kêu lên trong đau đớn và ngã xuống. Yuji đã sẵn sàng để kết liễu nó bằng cây súng của mình. Nhưng một điều bất ngờ khác lại diễn ra, khiến cậu kìm hãm lại bản thân mình. Đến đây là hết rồi. Nó đem John về cho đàn con ăn sao? Chó của mình, thành viên quan trọng trong gia đình mình. Nếu mày muốn có con mồi thì còn thiếu gì cơ hội. Tại sao mày lại chọn con chó của tao chứ? Còn vô số những thứ khác ta không quan tâm mà. Tại sao? Tại sao hả? Cậu bắn phát cuối cùng, nhưng nó không dành cho con gấu, mà để mọi sự tuyệt vọng của cậu được tiêu tan bớt đi phần nào. Asako đã trở về và chứng kiến hiện trường. Yuji cũng lê bước trở về, trên tay cầm chiếc vòng cổ của John với tâm trạng buồn bã. Chuyện gì đã xảy ra? Con gấu đã... Asako, cuối cùng tôi cũng không thể giết con gấu. Dù thế nào tôi cũng không ra tay được. Tôi thật vô dụng. Tôi quả thật là vô dụng, Asako à. Được rồi, cậu như thế là được rồi. Asako, lại một lần nữa, tôi không thể bảo vệ được một thứ quan trọng đối với mình. Cũng phải. Tôi chán làm một tên hèn cứ trốn chạy mãi rồi. Tôi muốn trở nên mạnh mẽ giống như cô. Tôi muốn sống có ích với một ai đó. Nếu được làm điều đó, tôi chắc rằng mình sẽ được ra đi thanh thản với một nụ cười trên môi. Ngây thơ quá. Cậu muốn trở nên giống như tôi ư? Nhưng con đường đó không có dễ dàng đâu. Tôi đã quyết định. Đó không phải là một công việc mà cậu sẽ làm được chỉ bằng việc thốt ra 2 từ quyết định đâu. Những kẻ mang quá nhiều suy nghĩ trong đầu như cậu hoàn toàn không phù hợp với việc đó. Chẳng lẽ tôi không thể học cách hành động mà không cần suy nghĩ sao? Cũng không hẳn là không thể. Vậy cứ thế đi. Đừng có quyết định dễ dàng như thể đi đặt pizza thế. Tao không nghĩ kỹ đi rồi hẵng tính. Cứ bắt đầu nghĩ là đầu óc lại cứng đơ. Hôm nay tôi đã hiểu được điều đó, cho nên tôi sẽ không lo lắng điều gì nữa. Yuji này, cậu vẫn còn chịu ảnh hưởng nặng nề bởi cái bóng của Oslo cùng cái tư tưởng mà hắn đã cài vào đầu cậu để biến cậu thành một cỗ máy giết người. Cái bản mặt phờ phệt, vô hồn của cậu đây chính là vì tôi đã cài tư tưởng của mình lên trên nó. Tôi là vị thần của cậu. Không có lệnh của tôi, dù đó có là côn trùng thì cậu cũng không được phép giết. Đó cũng chính là nguyên do vì sao cậu đã không thể giết nai hay giết gấu. Làm ơn lấy cái tư tưởng đó ra dùng đi ạ. Không, nhưng có một cái ghim an toàn để dùng khi tôi cho là cần thiết. Ngoại trừ những lúc đó ra, còn lại cậu chỉ là một thằng nhóc yếu đuối không giết nổi sâu bọ. Rõ chứ? Phiền phức. Đần thế. Đừng có từ chối. Nghe đây, tôi chính là người đã thu nhận cậu khi cơ thể cậu đang chết dần. Và đến bây giờ thì vẫn là tiền lương của tôi đang nuôi cậu đấy. Hay nói cách khác, đó là tiền của người dân đóng thuế. Cậu nghĩ Bộ Quốc phòng đã tốn bao nhiêu tiền để đào tạo ra một kẻ như cậu trở thành một chiến sĩ tinh nhuệ? Bộ đồ cậu đang mặc, vũ khí và đạn dược cậu dùng trong lúc huấn luyện, những chế độ quân đội cung cấp để đảm bảo tinh thần và sức khỏe cho cậu, kể cả hóa đơn tiền nước mà cậu dùng để giật nước bồn cầu nữa. Nhớ là toàn bộ những thứ đó được trả bằng tiền đóng thuế đấy. Dạ. Không có dạ, phải là tuân lệnh. Tuân lệnh. Nghe cho rõ đây, cậu là Kazami Yuji, nhưng cũng không phải là Kazami Yuji. Cậu chẳng là cái gì khác hơn ngoài một thứ công cụ quốc phòng để bảo vệ tài sản và tính mạng người dân quốc gia này. Cậu không được phép chết cho đến khi những việc cậu làm xứng đáng với tiền lương mà người dân đã trả để nuôi dạy cậu. Từ rất lâu rồi, khi mà quốc gia này vẫn còn được phép duy trì quân đội, một sĩ quan từng nói rằng một mạng giết 10. Nếu bị áp đảo về quân số, cái chết của ta sẽ không được coi là danh dự khi ta chưa giết đủ 10 mạng quân thù. Nhưng thời đại giờ đã khác, giờ phải là một mạng cứu 10. Cậu
chỉ được phép chết khi phải dùng cái mạng đó cứu lấy 10 người dân. Nhưng cậu chỉ mới có một nửa đàn ông thôi. Tôi giảm xuống còn 5 cho cậu. Cậu không được phép chết cho đến khi cứu được 5 mạng người. Rõ chưa? Tuân lệnh. Cậu không thể kéo cò súng vì chính bản thân mình thì tôi cũng mặc kệ. Nhưng cậu phải trở thành một người có thể không do dự mà kéo cò súng vì người khác. Rõ chưa? Tôi sẽ cố gắng đủ để không phải chết. Như vậy, Yuji ngày ấy đã không do dự và chọn cách bước đi trên con đường như Asako đã chọn để trở thành một người mạnh mẽ hơn, có đủ dũng khí, đủ can đảm để đấu tranh vì lý tưởng của mình, để bảo vệ những thứ thuộc về mình và để không phải hối tiếc thêm gì nữa. Cậu cũng sẽ trở thành một tay bắn tỉa cừ khôi trong tương lai. Hãy đón chờ các tập tiếp theo để hiểu hơn về quá khứ của Yuji nha. Nếu thấy video này chạm tới góc nào đó trong tim mình, đừng quên like, đăng ký kênh để ủng hộ mình và bấm chuông thông báo để cùng mình chiêm nghiệm các tập tiếp theo. Cảm ơn bạn đã theo dõi tới phút cuối. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.